mặc dù máy của ta là gần hết bảo hành rồi đó, nhưng mà chỉ ở chỗ em mới dám thấy màn new siêu bảo hành miễn phí cho khách, chứ còn khắp nơi á, tất cả các nơi á, thì họ đều không bảo hành hiển thị, tức là không bảo hành về màn. Màn có bất kỳ sự cố gì thì họ sẽ hỗ trợ sửa chữa nhá, chứ không phải là kiểu sửa chữa miễn phí nữa đâu. Nhưng ở ta đây á, thì ta được bảo hành màn và thay một cái màn mới, linh kiện chính hãng. Màn đi là chỉ giá 10 triệu. Ở trong này nhá sẽ có báo luôn này, lịch sử dịch vụ, và ở đấy này màn hình này chính hãng này, màn hình chính hãng được thay vào ngày này, hôm nay này. Chắc chắn là một vấn đề là cái này không thể nào làm giả được. Một cái màn new này thì khi mua em một cái mua bên anh cái tại vì em dùng máy từ anh từ đời anh học sinh viên rồi em có đang ở Vĩnh là không xử lý được thôi. mình biết một điều là như thế nào rằng tất cả khách hàng khi đã mua máy bên mình thì sẽ phải quay lại để lên đây và để đổi máy. Vậy nên là khi bảo hành thì bên mình cũng sẽ làm tất cả những cái gì mà tốt nhất để sao để, bởi vì con máy này trước sau gì phải quay lại bên mình. Vậy nên là khi nào nó mà quay lại bên mình thì chắc chắn đấy là một con máy xịn rồi, màn hình cũng là màn hình xịn rồi đó. Nên là nhà mình muốn như vậy và để bảo hành tốt như vậy đó, để làm sao tất cả mọi khách hàng khi mà đã mua máy để tôi thì chắc chắn một vấn đề đang lên đời sẽ quay lại đây, ở đây chắc chắn. Vì thứ nhất là cái vấn đề về chất lượng máy này, về bảo hành này, và về cái chi phí để thu lại máy thì ở bên mình cũng là thu cao nhất, hỗ trợ khách hàng tốt nhất có thể.